như bông này này, cây bự lắm, cây giống y chang vậy mà đẹp lắm. Cây đó hiếm. Đúng, em nói đúng là những cái đẹp xuyên sắc hai chỗ đó nữa rồi. Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.